Thảo xin kính chào quý vị khán giả đang đến với chương trình Con Đã Lớn Khôn. Và thưa quý vị, cho phép Thanh Thảo được giới thiệu hai vị khách mời đang có mặt tại phim trường. Một ca sĩ trẻ, một người bố của một cậu con trai nhỏ rất dễ thương, đó là bé Sushi. Xin được giới thiệu ca sĩ Tim. Nhân vật thứ hai đó chính là thạc sĩ Tonya, hiện đang công tác tại trường Cao đẳng Sư phạm Trung ương thành phố Hồ Chí Minh. Còn bây giờ thì xin mời quý vị khán giả chúng ta bắt đầu làm quen với hai nhân vật của hành trình Con Đã Lớn Khôn hôm nay. Xin mời. Trong chương trình Con Đã Lớn Khôn ngày hôm nay, chúng ta hãy cùng gặp gỡ hai anh em họ Sinh Hùng và Ngọc Ánh để đón xem những thử thách gì sẽ đến với các cô bé và cậu bé trong chuyến đi đầu đời giúp đỡ bà nhé. Bé Nguyễn Sinh Hùng năm nay được 5 tuổi 10 tháng. Tuy ít tuổi, nhưng Hùng lại là một anh chàng rất xả dặn và thương yêu ba mẹ. Ngoài chuyện biết giúp đỡ ba mẹ, thì Hùng còn là một ông anh khá chu đáo khi chăm sóc cô em họ Ngọc Ánh này. Bé Cao Thị Ngọc Ánh 4 tuổi 11 tháng này là một cô bé hay nhõng nhẽo và mít ướt. Từ nhỏ, Ánh đã chơi thân với Hùng, nên tuy chỉ là hai anh em họ thôi, nhưng cô bé và cậu bé này chơi rất thân với nhau. Khi mà các cô bé và cậu bé đang chơi với ba, thì có một vị khách. Mình có bán cái đồ Viso mà đựng mũ cao su không? Có anh. Lấy nhiều không? Em lấy khoảng 5 cái. Giờ chưa có sẵn em. Lát nữa khoảng lúc nào mình có hàng được anh? Anh về đây chút nữa, có gì em lấy rồi có người đeo hết. Bọn em đang lấy mũ trong đấy vào thì anh có gì anh cứ gọi Hải nhá. Rồi Hải không? Hải. Anh Hải không? Rồi. Có gì anh lấy giúp em nha, em đang cần cấp. Rồi. Đâu à? Ông ơi, có nhà bố đi lấy đồ người ta này. Cô nhìn biết chú này không? Tí nữa bố đưa chú nha. Vậy là bây giờ ba bận đi lấy xô về cho chú khách hàng rồi, nên việc trông cửa hàng sẽ giao lại cho hai anh em. Lần trước đã có một lần ba nhờ cậu bé Hùng trông cửa hàng và đã bị mất một số đồ vật liệu xây dựng. Không biết liệu lần này cậu bé có rút kinh nghiệm và trông coi cửa hàng cho ba thật tốt không đây? Bà vừa đi được một lát thì ngay lập tức đã có một vị khách xuất hiện. Chú muốn mua đồ, có ba mẹ người lớn nhà không? Không. Bố cháu đi rồi. Bây giờ chú cần mua mấy món đồ chú làm công trình gần đây nè. Cho bố cháu. Chú đang gấp việc cái sao trời thôi, giờ con có thể bán cho chú được không? Năm trước chú cũng có làm cái công trình ở đây nè, giờ chú có lại đây mua đồ mà. Giờ chú cần gấp quá thôi, giờ con cho chú lấy đi ha. Giờ một hồi nữa rồi có gì chú sẽ nói chuyện với bố sau. Rồi sao con? Sao gật đầu vậy? Nhưng mà chờ á, đó chờ bố cháu về đi. Đúng rồi. Bây giờ chú lấy về, chú mua đồ gấp quá, giờ chú vội việc làm rồi nên chú lấy. Rồi có gì bố về bố sẽ lấy tiền sau nha. Cái tình huống này rất là quan trọng. Không, với tại lại vì con lần muốn... trước đã mất đồ một Đúng lần rồi. Nhưng đã thấy là bé rất là dứt khoát. Cái sự dứt khoát và chắc chắn là đợi bố của Hùng á thể hiện ngay từ lúc mà chú mới bước vô cửa hàng lận. Cho nên cô Nha nghĩ là con sẽ không có một mình tiếp với vị khách này đâu. Nhưng mà với quyền hạn của một đứa trẻ con thì con chỉ làm được tới đó, chứ con đâu chống trả gì được khác đâu. Thì giờ con làm sao? Thường thì con sẽ gào thét, con sẽ làm mọi cách, con sẽ làm gì đó để con sẽ gọi điện thoại chẳng hạn, hoặc là con sẽ đi gọi bố. Theo Tim nghĩ thì bé sẽ không cản, không cho chú này lấy chứ không có ra ngoài để mà gào thét đâu. Đúng rồi, Tính với cách lại của... con không bỏ cửa tiệm đâu. Đúng rồi, sẽ không bỏ cửa con tiệm. không bỏ cửa tiệm đâu. Vậy thì con có nhờ những người gần đó để giúp đỡ hay không? Thì Theo con Tim biết nghĩ làm sao? là bé sẽ gọi những cái người hàng xóm giúp đỡ để mà, tại vì bé sẽ không có chạy ra ngoài để mà Dạ. mở cửa tiệm. Có vẻ như là cô chú ở đây đặt ra một cái điều rất là hoành tráng cho cái sự cản trở này. Vậy không biết là anh chàng của chúng ta sẽ làm sao? Xin Hùng ơi, con xử lý đi. Rồi có gì bố về bố sẽ lấy tiền sau nha. Cuối cùng thì sau một hồi chú thuyết phục, anh chàng này... Trời ơi, lấy bỏ vô giỏ kìa con ơi. Rồi mặt thì bịt khẩu trang nữa con. Nhận định người xấu liền. Cơ kìa rón rén ngướng cái chân lên để đi theo từng bước chú vậy á. Cả hai anh em đều quan sát nha. Rồi cũng được. Anh thiết á. Rồi người ta chọc nó. 3, 4. Bây giờ sao? Ở chỗ công trình đồ thiếu gì nữa? Anh đang lấy đây nè, để anh lấy nữa. Rồi. À, cái cuộc gọi đó giống như một kiểu đi củng cố lòng tin cho con đó hả? Thiếu nữa hả?
Nghe cái cách chú nói chuyện thì chắc là con cũng bắt đầu nghĩ là chú làm công trình thiện. Đi báo mẹ anh đi, mẹ anh đi bé quá. Mẹ ơi, thôi, mệt anh quá. Sau cuộc điện thoại của chú thì anh chàng bỗng thay đổi quyết định. Nhưng mà giờ chú đang cần lấy đồ gấp để chú về chú làm, thiếu có gì một hồi tí nữa con chú sẽ điện cho ba. Cô biết số mấy bố cháu không? Cái này không quan. Thôi giờ chú lấy những món đồ này xong rồi. Dạ chú đi nha. Bây giờ con biết số điện thoại của ba không? Bây giờ có tờ giấy viết không cho chú để chú ghi lại mấy chữ. Để ba lại lấy tiền chỗ công trình chú nha. Chú biết viết đường nhà chú không? Chú viết địa chỉ Ở là ba nhà cho biết chứ thôi. không có màng tới công trình đâu. Cái này được không chú? Viết cái này được không? Từ từ quậy em quậy. Viết chỗ này. Rồi đâu viết đâu, rồi đây cho chú viết. Không biết số đâu. Chú viết đường nhà chú ơi. Rồi chú chỉ viết địa chỉ cho công trình chú làm rồi xong rồi tí nữa về đưa cho ba xem là ba biết đúng không? Bây giờ chú cũng biết viết nữa, giờ chú đưa tiền giờ con có cầm không? Không có cháu. À thì ra là bà chỉ dặn là trông đồ và giữ tiền, chứ bà không dặn là cầm tiền, nên anh chàng này nhất định. Bây giờ chú trả tiền được không? Chú rồi vậy thì chú sẽ viết đây cho bố mang là lấy tiền nha. Giờ lỡ rồi chú không phải là người tốt, chú đi luôn thì như thế nào? Chú nghĩ cháu kêu bố cháu. Được không? Rồi nè, tí nữa con về đưa cho bố đi nha. Chú biết cái chữ gì à? Con không biết đâu. Em nè. Bố, con biết bắn đồ rồi đó. Hả? À, Trời, như một chiến tích vậy con. chú kia đội mũ màu xanh. Chú mua cái nhỏ này, mua mấy cái ống này nè. Con chưa hối tiền cho người ta chưa hối tiền cho Hồi nãy chú nó mua chú nói sao? Chú lấy cái gì? lấy đồ sơn với cái bôi. Lấy làm về à? Ồ, chị Ánh nãy giờ chị không nói gì hết, nhưng mà bây giờ chị về chị tường thuật lại hết luôn á. Người ta chờ nhiều quá người ta. Chờ con phải điện cho bố chứ. Con đâu biết số mấy. Bố bảo đây, bố đi vắng rồi đợi chút bố về. Chú đó đâu có đồng ý. Giờ sao biết chú nào mà tìm mà lấy tiền? Có biết số mấy chú đó không? Không, chú đó chứ đâu có ghi số máy này đâu. Đâu rồi? Con quên nói rồi. Chết thì gần. Thế thì phải đưa số điện thoại của bố cho chú gọi cho bố như này. Có mất tiền đâu. Chú lấy nhiều không? Chú lấy những cái gì? Ít lắm. Ít lắm à? Lấy nhiều. Chị bên đây thì lấy nhiều. Bây giờ đây là cái ống to to nha. Ai bố mua hàng đợi bố một chút. Đâu Đâu thì đâu có lấy thùng để chú bố đem cho chú trong kia kìa. Thôi tự đề nghị luôn, tự đề nghị để thoát khỏi tình huống này luôn. Mà theo team thấy thì bạn Sinh Hùng này hình như là đang nhận ra là mình có lỗi đó. Mình có lỗi. Một chút đang nào từ đó. từ nhận ra, Đúng rồi. tại vì những cái bằng chứng khi mà bố hỏi số điện thoại đâu, xong gọi cho bố rồi địa chỉ đâu không thấy. Thì bắt đầu anh mới bắt đầu anh dần nói nhỏ là giờ con đi bố được không? Thực ra là cái chuyện con đi cho bố Để được lãng con đi nó một là nó lãng đi, hai là không phải là gọi là Lấy công chuộc chuộc lỗi tội đâu. hả? Ngô chưa. Cô Nha thấy lớn nhất đó vẫn là nói chung là hai người đàn ông cuộc nói chuyện chấm dứt ở đây nha. Và bây giờ con nhận nhiệm vụ đó để con đi đó. Coi như là cái chuyện đó là mình giải quyết rồi À. ha. Bây giờ tới chuyện mới đi. Tránh xa nhau đi đó. Vậy thì cái đoạn đường tiếp theo để xem là bố giao cho con cái thử thách gì. Mà hồi nãy thì chỉ mới có nhìn thấy mặt chú và biết chú tên Hải thôi. Có đi được không? Được. Bây giờ hai đứa đi nhá. Nhớ không? Vô đó là phải gặp chú Hải. Bố con gửi cho chú mấy cái thùng. Bố có trả tiền cho chú Hải không? Nên nói ngược không à. Chú Hải đưa tiền cho con cầm về cho bố. Chú Hải đúng không? Chú Hải xong cái lấy cho bố 100.000 nghe chưa? Con đưa tiền đem thùng về nghe chưa? Đi anh. Đi với anh đi để phê nhưng mà bố bỏ thùng này chú nào. Nên. Đi đi. Hay à. Sợ quá à. Trời ơi, mới bước ra. Chị Ánh chị không có muốn đi. Vừa đi ra khỏi nhà một đoạn ngắn thì bỗng dưng Ông ơi. Anh giữ tội anh chạy lại chút ha. Giờ con lại đem lại cho ông Tám luôn, không đem cái thùng đó cho chú đốt xong cái đem lại cho ông Tám luôn nhá. Anh lên về. À ba gọi lại nhờ thêm một việc nữa. Nhớ chú gì chưa?
Đó, Chú gì? chú Hải. Vậy là bây giờ việc đi giao xô được giao cho hai anh em rồi. Đường từ nhà tới rừng cao su và ra nhà ông Tám chỉ dài khoảng 400 mét thôi. Thường ngày các bé vẫn đi qua đó cùng ba mẹ nên chuyện nhớ đường với hai bé là không có gì khó cả. Mà khó khăn ở chỗ là liệu các bé có mang xô và tìm được chú Hải để giao hay không thôi. Cái rồi. chuyện mà đi tìm một người rồi đúng Rừng cái cao su, tên rừng cao su. rồi xong rồi là phải lấy tiền, đó mới là cái vấn đề lớn của cái hành trình này. Trong khi anh này hồi nãy là anh quá cả tin á, cái vụ bán đồ lần đầu là chúng ta thấy đủ lo rồi đó. Chúng ta theo dõi tiếp ạ. Xem ra thì cuộc hành trình này có vẻ gian nan đây. Em, sắp tới rồi. Dạ, cái gì hả? Cái gì? Sắp tới rồi. Chú ở đây nè. Để tới kìa. Ở sông nè. Đây nè. Cái chị này chỉ đi và chị không quan tâm đến điểm đến, rồi chị không quan tâm gì hết. Nói chung đi thì đi vậy thôi. Bây giờ kiếm chú Hải. Giữa bạt ngàn rừng cao su. Việc khiêng cái xô bắt đầu trở nên khó khăn khi đi vào trong rừng cao su này. Ôi mệt quá đi. Thôi để anh kéo ta. Ôi giờ cãi luôn. Trong đây thì bây giờ cô Thảo vô kiếm còn khó chứ đừng nói là con. Thì thôi đi về. Đây. Thôi. Gì? Tới làm cái gì? Hai lúc này em tìm chú Hải mà. Chú Hải đâu? Chú mới ở đây mà. Anh có thấy không? Rút từ đó luôn. Thật may là các bé đã tìm thấy chú Hải rồi thì phải. Thế nhưng hình như là... Con đi đâu? Em vô vườn cao su. Kiên chờ ai? Chú Hải hả? Hồi nãy chú thấy chú Hải gì túi vô trong kia kìa. Trong đó hả? Đúng rồi, túi vô trong đó đó. Không kiêng vậy sao được? Không phải kiêng, ăn trồng vô không mới kiêng được chứ. Ngoài nó cứ thích không à. Đâu có đất đâu. Tí anh. Thôi ăn vặt đi. Thôi anh mệt lắm. Thôi. Để đó đi. Để cứu cho. Trong lúc đang lo lắng về việc tìm chú Hải ở đâu thì bỗng dưng... Có con sâu nào không? Không. Không có. Đây. Hình như có một cái sợi sao dệt gì. Có một cái sự cố gì đó. Con sâu đâu? Con sâu. Đâu? Anh ngó trong người anh nữa coi. Không có. Đâu sâu đâu kìa. Nhiều gió. Nỗi lo lắng của anh chàng quả là không thừa khi mà cô bé Ánh đã phát hiện ra. Nói chung là con rất là sợ sâu. Bây giờ để mà sinh Hùng đi tiếp là chỉ có Ánh ra tay giúp đỡ. Trường hợp đó thấy có vẻ hơi khó xảy ra chú Tim. Đối với các con trong độ tuổi này, khi con đối diện với cái nỗi sợ của mình, thường là các con sẽ có cái xu hướng tránh xa, Lúng túng nữa. Như vậy thì có thể có một cái cách là bạn Hùng sẽ để cái xô ở đấy, đi tìm chú Hải. Cũng chỉ là một cách cô Nhi dự đoán thôi. Dạ, hơi căng đây. Anh chàng sinh Hùng này có anh hùng hay không bây giờ chúng ta mới biết. Xin mời quý vị theo dõi tiếp ạ. Vừa sâu lắm mà. Đi ra có bạn. Sao được? Trời, nhìn mặt con đơ ra luôn á. Thương con quá à. Sao được anh? Đó là sâu ăn lá đó. Trời ơi, con biết nó là sâu ăn lá nữa. Nhiều sâu chứ ạ. Ôi ba, ôi mẹ, ôi con. Sao ba sao mẹ? Trời, nguyên một cái gia phả vậy con. Mất rồi. Đừng có mất. Cái này mất rồi. Để cái nào không mất. Cái này mất đi. Rớt ra xong rồi đổ vô. Đổ ra. Trên đây nè. Đừng có đi. Đổ vô anh coi anh. Anh Đổ sâu ba sâu má kìa. Nhiều sâu. Trời ơi, Lúc trước còn chưa? rất ra dáng anh hai là thế, mà giờ thì anh chàng này đã... Con sâu lắm. Anh sợ ở đây có con sâu lắm. Thì bây giờ chúng ta đổ đâu được. Rồi, một cái kiểu bất lực được thể hiện bằng hành vi. Nhưng mà không bỏ cuộc. Sao đi về? Đúng rồi. Mấy con sâu này nè.
Bây giờ về cũng không được, về cũng phải ôm thùng về. Vấn đề là trong thùng có sâu. Thôi ở đây. Ê, bước quá. Nhiều mũi quá gì về vậy? Anh cũng ngứa rồi. Gớm quá à. Nhưng mà hai chúng mình đem về đi. Được không? Đi. Cái gà. Cái măng đi đi. Sao ăn lá quá anh. Có nghĩa là bây giờ đã vứt được cái thùng mà có sâu để ra ngoài rồi đó, nhưng quyết định là bỏ cái thùng đó lại, khiêng cái mớ kia đi hay là quay về. Theo Tim thấy thì chắc chắn là Hùng chị sẽ không có bỏ mấy cái thùng này đâu. Cô Nha nghĩ là con sẽ đi tiếp, nhưng mà cái thùng đó nó được ghi nhận ở đó để nếu gặp chú Hải thì sẽ giải thích cho chú. Có nghĩa là để cái thùng có sâu lại, đi với 4 cái thùng kia. Có thể. Tim thì lại nghĩ là Hùng sẽ tìm được hướng giải quyết, lấy ra những con sâu ra để mà tiếp tục cầm Hồi cái nãy thùng anh không cho rồi, tại vì đổ sâu ra thì nó bò tùm lum. Dạng như thế đó, nàng này là đã la làng lên rồi. Cho nên là cũng chưa chắc đâu, tại vì Hùng sợ là khi đổ ra như vậy nó sẽ bò lên người mình, cho nên là anh không có dám bỏ ra đâu. Nhưng mà sao Tim vẫn cảm thấy là xin Hùng sẽ không bỏ lại đâu, sẽ giống như là phải đưa đúng 5 cái. Ông ấy đoán có đúng hay không? Tại ta tâm lý đàn ông mà. Thôi vậy đi. Rồi xin Hùng ơi, con thể hiện cho cô Thảo xem đi. Cô Thảo đang rất là trông mong con sẽ mang cả 5 cái thùng này vào đó. Cuối cùng thì sau một hồi suy nghĩ, anh chàng đã quyết định. Hay là anh bơm cái thùng này lên nè, bơm vậy nè. Xong rồi anh hiên cái thùng này lên. Anh khiêng vậy nè, thị phạm. Không, ý là anh khiêng một cái thùng đó thôi. Cái thùng này lên, được không? Chứ cái nào có sâu không? Không. Để anh bưng cái này lên. Anh bưng một cái này lên nha. Thôi nặng lắm á. Anh hiên cái này. Tôi sợ sâu quá à. Để anh làm quá à. Để anh làm cho anh Lôi ơi. Ui, cái gì đây? Cái đó để dòng sâu á. Sau một hồi thuyết phục em không được thì anh chàng này cũng đã cố gắng vượt qua nỗi sợ hãi của mình. Không bỏ thùng. Nhưng mà cầm cái thùng có con sâu để Lôi đi. Không bỏ thùng. Tới từ đầu tới đưa cuối thì anh này không có cái khái niệm đó. Em gọi đi. Mệt quá. Anh cho anh gọi đi. Ở đâu một người. Không biết là cái nỗi sợ sau này nó có đè bẹp 100.000 của ba không? Đúng rồi. Giữa rừng cao su rộng lớn như thế này thì việc tìm chú Hải quả là không hề đơn giản. 2, 1, 2, 5. Anh mắc tá. Thật may là nhờ có sự cố đặc biệt này mà hai anh em đã... Đâu đó? Không biết đi đâu. Hôm nay hai đứa đi tìm ai? Đấy. Chú Hải hả? Chú này. Nhận ra chú Hồng này. Lúc trưa chú đến mua xô của bố đó. Phải hai đứa mang xô đến cho bố hả? Thưa chú. Nhận cái xô này luôn nha. Thế còn cái này là của ai? Của chú Hải. Nước này chú có đâu có mua đâu. Đâu nước này bố con mang Ông cho Tám. ai? Khoe, con rối quá. Mang cho ông Tám à? Rồi. Thì cái xô này lúc đi bố có dặn là... Chú đưa là tiền. Nhưng bây giờ tiền chú để ở xe rồi. Sao bây giờ? Chú để ngoài cái xe máy, chú để tận ngoài đường kia cơ. Bây giờ cho chú thiếu được không? Thế bây giờ hai đứa đi về đi nha, rồi đến chiều chú làm xong rồi chú chạy qua chú gửi tiền cho bố nha. Sao nha? Chào chú. Hai đứa. Vậy là nỗi lo lắng về việc đi tìm chú Hải và nỗi sợ hãi với chiếc thùng có con sâu đã hết. Giờ chỉ còn mỗi việc mang đồ sang nhà ông Tám nữa là xong. Hy vọng sẽ không còn rắc rối nào đến với các bé nữa cả. Đây là đây nè. Đúng rồi. Con ai vậy? Cái giọng. Ở đâu? Ở kia. Không phải con này con ơi. Cái này lộn rồi. Cái con chứ không phải NT này. Vậy là bà đã đưa nhầm món đồ cho hai anh em rồi.
Giờ thì phải mang về cửa hàng đổi lại thôi. Xem ra thì anh chàng Hùng đang rất là lo lắng. Cô giáo em, nhà ông Tâm có 3 em gái. Trái ngược với cái vẻ mặt lo lắng của ông Anh thì cô em họ này đang có vẻ như rất vui. Rồi 10 năm. Trời, chị nhảy chân sáo luôn kìa. Trong khi người đàn ông kia đầy nỗi niềm hận quốc. Rất là bực bội. Thật là liền lót vai, ngày mai tới có ăn 7 kg, một bát cóc, quân vải cho 5 anh em, lần đâu cũng có hết à, thấy chưa? Anh mỏi chân không? Không. Anh mỏi chân nhưng mà anh cũng đi được. Đi đi. Đi được thì đi. Giờ thì cô em họ vô tư này lại còn bỏ anh Hùng lại để... Ủa sao em về? Sao? Vậy là nỗi lo lắng của anh chàng đã tan biến khi mà giờ không cần phải mang đồ quay lại nhà ông Tám nữa. Giờ thì nghỉ ngơi và kể chuyện cho ba nghe thôi nào. Rồi, để nó tốt mẹ của em vô. Nhiều mũi quá. Ai có ra đem thùng ra có đưa cho ai? Hả? Chú Hải à? Chú Hải đeo khẩu trang á, mặt đời mũ á. À, con đem cái xô đấy con nói chú là sao? Cảm ơn chú. Cảm ơn chú à? Em bảo là bố con gửi cho chú, thế chú được tiền không? Chú để tiền ngoài xe rồi. Thế chú nữa chú chạy xe ra trả tiền cho bố được không? Chút nữa bố chiều tối bố đem là bố đưa trong Tám được. Theo như Thảo và cả Tonya phân tích á, thì là thứ nhất con sẽ giải quyết cái nỗi sợ của con bằng cách là con sẽ để cái đó lại. Cái thứ hai là con sẽ đi gọi chú Hải. Và cái thứ ba nữa là con không dám đụng tới cái thùng đó, để con khiêng 4 cái thùng còn lại và nhờ cô em khiêng. Nhưng cuối cùng thì Tim vẫn là người có cái nhận định chính xác nhất là chắc chắn con sẽ đem. Bởi vậy đàn ông hiểu đàn ông nó có khác, đúng không? Tại vì thật ra thì Tim đã thấy một cái cảm giác là bé Hùng đang muốn làm để chắc mà chuộc lỗi và chứng tỏ cho bố thấy là con làm được. Và có thể là bé biết được cái lỗi trước á, cho nên giờ chuộc cái này lỗi. là chuộc lỗi, nên là quyết tâm phải đi cho bằng được. Thật ra đối với phụ nữ á, khi mà có lỗi rồi thì mè nheo xin lỗi này nọ, đúng không? Còn chuyện của anh chàng sinh Hùng này là có một cái cách nó khẳng khái và nó quyết tâm lắm nha, thấy không? Thực ra thì cái thành quả lớn nhất của Hùng trong cái hành trình này đó là chiến thắng được cái nỗi sợ của con. Nhưng mà cái nỗi sợ đó nó chỉ được chiến thắng với điều kiện rằng là nó phải được đặt cạnh một số những cái yếu tố khác. Lúc này đó là gì? Đó là sự chuộc lỗi mà Tim nói. Đó là việc tìm cho bằng được chú Hải để giao hết đồ cho chú. Và đặc biệt đó là gì? Là mình phải nhanh chóng trở về nhà. Khi mà con xử lý vấn đề dưới hàng loạt các yếu tố tác động như vậy thì cái nỗi sợ của con sẽ chiến thắng. Thưa quý vị, qua câu chuyện ngày hôm nay thì chúng ta thấy việc rèn luyện cho các con ngay từ những cái ngày còn bé, dần dần mỗi ngày một chút sẽ hình thành nên những cái thói quen tốt và điều chỉnh được những cái hành vi của con khi con một mình và đối diện với những cái khó khăn. Vậy thì ở mỗi tập phim Con Đã Lớn Khôn sẽ đều có những nét thú vị riêng thông qua những cách ứng xử của các bé. Một lần nữa xin được chân thành cảm ơn quý vị khán giả đã luôn quan tâm theo dõi và dành nhiều tình cảm cho chương trình. Chương trình của chúng ta sẽ được phát sóng vào lúc 18 giờ thứ Bảy hàng tuần trên kênh HTV7. Xin được chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong chương trình tuần sau. Chương trình do công ty MCV và Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp thực hiện.